Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay chuyên sâu cho các bạn. Thì hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn bàn tay của một bạn nam. Thì đầu tiên khi mà xét vào chi tiết cái bàn tay của anh ấy thì chúng ta sẽ đi xét về đôi nét cái tướng tay để hiểu thêm về những cái tính cách ở trong con người của anh ấy. Thì ở đây anh ấy có lòng bàn tay hình vuông ha. Mọi người để ý nha, nếu mà nhìn không kỹ sẽ nghĩ rằng anh này sẽ có lòng bàn tay hình chữ nhật đấy. Đây, mình sẽ đổi qua cái hình này mọi người sẽ thấy rõ này. Đây, mọi người thấy không? Đây, anh này thì sẽ có cái lòng bàn tay hình vuông nha. Người có lòng bàn tay hình vuông thì chủ thích hoạt động, không chịu ngồi yên hay ra khỏi nhà, thích hành động theo bản năng và làm theo những gì bản thân mình cho là đúng. Rất là nhiều năng lượng, nhiều nhiệt huyết, có trách nhiệm. Đầu ngón tay. Đây. Đầu các ngón tay hình nón thì chủ tự tin, có lòng cảm thông, giúp đỡ người khác. Tâm hồn thì tinh tế, nhẹ nhàng ha. Ngón cái to, dài, đủ tiêu chuẩn và dễ uốn cong này ha. Anh này anh đang ở cái thế uốn cong, không uốn thẳng cái tay này lên nữa, thì nó sẽ đạt đủ cái độ dài tiêu chuẩn này, bé nhất phải lên tới đây đấy nha. Đó. Thì là người có can đảm, có nghị lực, sống có lý trí, có trí tuệ, suy nghĩ sâu sắc, tính cách thì cởi mở, độc lập và phóng khoáng. Có ý chí nghị lực vươn lên, dễ thích ứng với xã hội. Ngón trỏ thì nó có cái độ nghiêng ha. Đây. Ngón trỏ mà có độ nghiêng thì nó cũng thể hiện rằng lập trường đôi khi nó chưa có được vững vàng. Mà ngón trỏ này nó cao đến đây 1/2 của cái ngón giữa là thì thể hiện bản thân mình cũng khá là khiêm tốn, không có thích thể hiện bản thân mình ra bên ngoài. Tuy nhiên cái đầu của cái ngón này này ha, nó lại hơi nhọn một tí đó, và nó hơi hẹp này thì nó cũng thể hiện rằng cái năng lực lãnh đạo của bản thân mình nó chưa có được tốt nha. Đó. Ngón trỏ mà thấp hơn ngón áp út thì chủ gan dạ, dám làm, dám mạo hiểm, sẵn sàng chấp nhận những cái thử thách mới. Đôi khi có thể cảm thấy lo lắng nhưng cũng sẽ vượt qua nhanh chóng. Ngón áp út thì nó đủ cái độ dài tiêu chuẩn thì chủ giỏi xã giao, có quan hệ xã hội tốt, có khiếu về nghệ thuật và óc thẩm mỹ khá là tốt. Ngón áp út dài hơn ngón trỏ thì bạn sẽ có cái lối sống là dĩ hòa vi quý, thích ứng cao với mọi hoàn cảnh sống. Ngón út mà bằng đốt thứ nhất của ngón áp út thì sống thiên về nội tâm, muốn có một cuộc sống ổn định, tràn ngập yêu thương. Trong tình yêu thì lãng mạn dịu dàng, ít bộc lộ cảm xúc. Khi đã yêu ai thì yêu rất hay đắm, suy nghĩ chín chắn hơn người đồng trang lứa, khá là bảo thủ, không thích bị trói buộc, luôn muốn có một khoảng trời riêng dù đã kết hôn. Các khe ngón tay đều khít ha, cũng cho thấy sự cẩn thận, tỉ mỉ, hành sự bảo thủ, thực tế và không có tùy tiện dùng tiền. Về sức khỏe cũng như gia đạo này, ở đây này bạn có cái đường sinh đạo rất là rõ nét này. Đó, gò kim tinh thì rất là đầy này. Đó, cộng thêm với đường vân âm đức này. Đấy, rất là rõ nét ha. Thì nó thể hiện cái sức khỏe cũng như cái thể chất ở bên trong khá là tốt. Tuy nhiên thì bạn cũng cần phải lưu ý giúp mình về các dấu hiệu, các bệnh thì nó sẽ có liên quan đến vấn đề dạ dày này ha. Đó, có chừng bị loét dạ dày đấy nha. Hệ hô hấp này. Vấn đề về đường ruột ha. Đây. Vấn đề về những đường ruột mãn tính này. Đó. Ngoài ra còn có này, suy nghĩ nhiều, gây mệt mỏi này, áp lực này, mất ngủ này. Ha. Thậm chí nếu mà nhiều quá thì nó cũng sẽ gây ảnh hưởng đến suy nhược hệ thần kinh này. Đấy. Anh ấy đóng rất là nhiều luôn này. Đó, chỗ thập ở đây nữa này. Đó. Rất là dễ bị mệt mỏi này, huyết áp này. Đó. Các vân hình ô vuông ở đây này. Ngoài ra nó cũng nói về chức năng thải độc của gan mật kém nha. Những cái nạn và những cái khó khăn, trở ngại
thì sẽ vào các năm. Thì tầm khoảng chừng 5 cho đến 10 tuổi ở đây thì thấy là hai cái nạn nó khá là lớn nha. Đây. Này, nó đóng chằng chịt ở đây này. Đó. Ngoài ra cái vân hình đóng vân chằng chịt và cái vân hình ngôi sao ở ngay gần đây này nó cũng nói lên là dễ có tang sự nữa đấy nha. Đó, mọi người phải chú ý, hoặc là có cái nạn về tay hoặc chân này. Đấy. 13, 16 21, 28 và tầm khoảng chừng 34 tuổi. Tầm 40 mấy tuổi cũng có này. 49, 50 này. Ha. Ngoài 60 nữa này. Đấy. Tuy nhiên ở đây dù bạn có gặp những cái nạn gì ở trong cuộc sống thì bạn đều sẽ dễ dàng vượt qua được nha. Tại vì đường vân âm đức của bạn nó là rất là rõ nét, rất là dài này. Đây nó mình có nói rồi đó. Ở trong cuộc sống dù bạn này có gặp vấn đề gì thì cũng sẽ rất là dễ vượt qua. Bạn này ở đây thì thất thoát tiền nhiều thôi ha. Chứ còn những cái nạn ở trong cuộc sống thì chỉ có những cái nạn lúc nhỏ là thấy nặng nhất ha. Tuy nhiên đều đã được ông bà tổ tiên đỡ hết rồi ha. Đó, nên bạn phải cố gắng năng kêu cầu với gia tiên nha, để gia tiên sẽ độ lại cho các bản mệnh của mình. Ngoài ra thì cũng có năng kêu cầu gia tiên về cái đường công việc nữa nha. Về gia đạo thì ở đây bạn có cái ngón trỏ nghiêng về ngón giữa này, thể hiện bạn nhận được cái sự yêu thương quan tâm từ bên gia đình ruột thịt. Tuy nhiên ngón trỏ mà nó quá nghiêng về ngón giữa thì nó cũng thể hiện anh em gia đình dễ bị phân tán, giống như là mỗi người một nơi vậy ha, ở tỉnh này ở tỉnh kia chẳng hạn, không có ở gần nhau nhá. Về sau này này, càng về cái sau cái thời đó, ngón áp út và ngón giữa không kề vào nhau này. Thì cho thấy hai bạn sẽ có cái khoảng cách về địa lý, không thể ở cùng nhau trong mọi hoàn cảnh. Đôi lúc thì sẽ không đồng điệu trong cảm xúc lẫn ở trong tâm hồn. Đốt thứ ba của ngón áp út phình to đây. Đốt thứ ba của ngón áp út phình to. Thì bạn sẽ có số nhờ vợ và bạn cũng rất là biết là cách nhường nhịn vợ nha. Đó. Cái đốt này nó tượng trưng cho người vợ này, còn ngón giữa này nó tượng trưng cho người chồng này. Ngón út hướng về ngón giữa thì thể hiện đây. Tình cảm ba con khăng khít, tâm con luôn hướng về ba. Nhưng mà ở giữa hai ngón này vẫn có cái khoảng khe hở chỗ là bạn sẽ không có thời gian ở bên con nhiều, thì dễ có khoảng cách về địa lý với con. Hậu vận thì sẽ nhờ con. Vào các năm 10, 31, 35, 39 thì dễ xảy ra những cái chuyện buồn ở trong gia đạo ha. Đây nãy mình có khoanh rồi đây. Đó. 31 đến 35, 39 nha. Đó. Bạn có cái đường chí đạo rõ nét này. Ha. Khởi đầu chung là điểm xuất phát với đường sinh đạo. Đi khá là thẳng thì nó sẽ thể hiện là bạn nhạy cảm này, có cái sự quan sát tỉ mỉ, thông minh, cẩn thận, xử sự thì chín chắn nhưng đôi khi thiếu tự tin và thiếu đi cái sự quyết đoán. Ngoài ra cái đường vận mệnh này nó xuất phát từ cái gò nguyệt đi lên thì thể hiện bạn ra đời sẽ gặp quý nhân giúp đỡ trong vấn đề và sự nghiệp nha. Đây bạn có cái đường sinh đạo này. Đây, ban đầu của nó đây là hai cái địa điểm cắt nhau như vậy này. Đấy, thì nó cũng sẽ thể hiện rằng bạn xuất thân trong một cái gia đình nó không có mấy khá giả thì dễ thua kém bạn bè đồng trang lứa.
Ngoài ra ở đây cái đường vận mệnh mà nó xuất phát từ gò nguyệt đi lên này, cái đường màu đỏ này, đấy, thì nó sẽ thể hiện rằng cái công việc của bạn trong suốt một cuộc đời này ha. Các bạn có thể thấy là cái đường vận mệnh của bạn này này, đấy, nó rất là rõ nét từ những cái giai đoạn ban đầu cho đến cái khoảng là 32, 33 tuổi. Đó. Thì sau 32, 33 tuổi trở lên là từ tầm khoảng chừng 34, 35 tuổi trở lên này, những cái đường này nó rất là mờ, thậm chí là có đoạn rõ đoạn không, thì nó cũng thể hiện rằng bắt đầu có cái sự bất ổn ở trong cái công việc về tương lai sau này nha. Đó, cái này bạn phải cẩn thận này. Đó. Ở đây bạn cũng có cái đường thiên di này, đây. Là cái đường thiên di này. Cũng sẽ có những cái lúc đi xa lập nghiệp nha. Nhưng mà dù đi đâu thì sau này bạn cũng sẽ trở về cái nơi mà bản thân mình đã sinh ra nha. Đây, đó là ý nghĩa của cái hình này nha. Bạn nào có cái hình có cái đường thiên di mà nó bo cong vào cái đường sinh đạo như vậy thì để ý nha. Đi có thể là đi xa, hoặc là thậm chí là xuất ngoại chẳng hạn, hoặc là đi xa lập nghiệp, nhưng cuối cùng vẫn sẽ trở về với quê hương nha, nơi bản thân mình sinh ra. Đấy. Và ở đây này, bạn này là sẽ có một cái công việc như mình nói rất là ổn định đến tầm 32, 33. Khoảng 34, 35 thì có một công việc khác và bạn sẽ làm đến khoảng 44, 45. Thì như mình có nói, sau cái độ tuổi 33 thay đổi ở công việc mới thì mình bắt đầu thấy có cái sự không có được tốt và không có được cái sự ổn định. Và bạn phải cố gắng rất là nhiều, giống như là bị đôi khi bị mất cái phương hướng vậy đấy. Sau 45 tuổi thì sẽ thay đổi thêm khoảng chừng 2 công việc nữa. Đây là những cái đường màu đỏ bên trên này là mình vẽ nó các cắt này. Đấy, thì nó sẽ thể hiện những cái sự khó khăn trong công việc. Thì best nhất thì bạn sẽ phải thay đổi là 4 lần công việc nha. Ngoài ra ở đây những cái dấu X mà mình đánh dấu ở trên cái đường vận mệnh này là dễ có cái sự di rời chỗ ở nữa nha. Lúc trẻ thì khoảng chừng 3 lần đó. Vào các năm 20, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42 thì sẽ có những cái khó khăn, trở ngại hoặc là thay đổi trong công việc. Khoảng chừng 36, 38, 41, 44, 49 thì rất là dễ xảy ra cái sự thất thoát về tiền bạc, nên hạn chế đầu tư hoặc cho vay mượn. Lưu ý là 49, 44, 49 là mất khá là nhiều nha. Đây, những cái đường mà nó đây càng dài xuống này thì sự mất nó càng nhiều này. Đó. Đường tài vận của bạn thì giống như mình nói đó, khá là tốt trước cái năm 32, 33 thì đi chung với cái đường công việc này luôn nha. Thì sau khi mà bạn thay đổi có cái sự thay đổi về công việc này nè, thì cái đường tài vận này nó có dấu hiệu mờ dần đi, thì nó cũng sẽ thể hiện cái nguồn tài lộc của bạn đó, thì nó sẽ không có thuận lợi vào nhiều như những trước nữa. Đó, và sau này thì khả năng là bạn sẽ phát triển theo chiều hướng kinh doanh. Ngoài ra ở đây thì có thể thấy này, bạn ấy đã xuất hiện cái dấu X ở trên minh đường này thì nó cũng sẽ cho là thấy dễ xảy ra cái vấn đề là thất thoát về tiền bạc do cái sự tin người của bản thân mình đấy nha. Ví dụ như 40, 60 thì ví dụ bạn bỏ ra 100 triệu thì bạn cũng phải mất 40 triệu nha, tùy vào cái vật chất mà bạn bỏ ra. Ngoài ra người có dấu X thì cũng phải trải qua ít nhất 1 hoặc 2 lần thập tử nhất sinh, nhưng mà bạn sẽ may mắn thoát được nha. Đó. Cái này bản thân mình làm gì thì cũng phải kiên trì nha. Sẽ có quý nhân này, người ta trợ giúp cho bạn nhé. Đó, tuy nhiên bản thân mình phải cố gắng lên, cố gắng kiên trì lên thì nó mới tốt được. Chứ làm việc gì mà bỏ dở giữa chừng hoặc là hay thay đổi là sẽ không có thuận lợi đâu nha. Ngoài ra ở đây thì bạn cũng dễ có tài sản được thừa hưởng nha. Đây này. Nó đã có cái xuất hiện cái vân hình lưới ở trên cái gò kim tinh rồi đấy. Đó. Bạn này mà đi theo con đường mà đầu tư bất động sản thì cũng sẽ rất là thuận này. Các gò của bạn ấy nổi cao hết rồi. Có khá là nhiều những cái đường hình ô vuông nó đóng này. Nhưng mà bây giờ bạn ấy vẽ mờ quá thì mình cũng không có thấy rõ nha. Đó. Nhưng mà nếu mà có điều kiện á nha, thì hãy thử đầu tư sang mảng bất động sản nha. Sẽ có lộc này. Đó. Mình thì đây ở trên tay
này của bạn ấy thì bạn ấy chụp hơi mờ nên mình chỉ tính ở trên đây xác suất được khoảng chừng 3 hoặc 4 lô ạ, nếu mà trên tay nó hiện nha. Đó, cũng có một cái đường đây nữa này, nhưng mà đoạn này nó mờ quá thì mình không có thấy rõ. Cái nào thấy rõ thì mình mới nói nha. Đó. Nhưng mà bạn này làm việc gì thì cũng phải hết sức là cẩn thận này. Tại bạn này khá là càn nể trong vấn đề công việc luôn á nha. Rất là nhiều những cái lát hồi phân tích sâu vô cái đường mà tâm đạo của bạn ấy thì mình sẽ nói rõ hơn này. Cái đường trí đạo của bạn ấy là nó cũng khá là đây, nhiều cái hình mắc xích này thì nó cũng sẽ thể hiện đó là sẽ có những cái khoảng thời gian bạn sẽ rất là khó khăn nha, bị stress ở trong công việc đó. Đó, sẽ khiến bạn cảm thấy nặng nề đó. Về hôn nhân cũng như tình duyên. Thì ở đây bạn có một cái đường tâm đạo này khá là sâu đây ha. Đấy, thì nó cũng thể hiện rằng cái tình cảm sâu sắc, tuy nhiên lại rất là dễ xử sự theo cảm tính này. Ngoài ra ở đây cái đường tâm đạo của bạn ấy là một chuỗi những cái mắc xích như vậy á nha, khởi đầu còn là nhiều nhánh như đôi phượng á, thì chủ về là bạn ấy sẽ có cái duyên được nhiều khác giới yêu thích. Còn các chuỗi mắc xích mà nó nối nhau thì nó thể hiện cái tâm tư tình cảm nó không ổn định, hay thay đổi và khó thỏa mãn, dễ phàn nàn, vui buồn thì thất thường, do dự không quyết, thậm chí là tự mâu thuẫn với tình cảm của chính mình ha. Tình cảm thì nó khá yếu đuối. Ngoài ra đường tâm đạo này nó rẽ hai nhánh chính này. Một nhánh hướng về cái gò mộc tinh này này. Chủ là thứ nhất là rất là quan tâm về đến cái sự nghiệp cũng như công việc của mình. Cái nhánh thứ hai nó lại đưa xuống ở đây. Khá là đáng tiếc ha. Những cái người mà có cái đường tâm đạo mà nó đưa xuống ở đây á, thì thể hiện là cái lý trí của người ta nó sẽ không mạnh được bằng cái tình cảm của người ta. Đôi khi người ta sẽ vì cái vấn đề tình cảm mà đưa ra những quyết định sai lầm, để rồi sau này khiến bản thân sẽ phải hối hận. Đó. Các giai đoạn 24, 26, 29, 32, 33, 35, 40, 42, 44, 45, 49 rất là dễ xảy ra những cái sóng gió trong vấn đề hôn nhân. Đấy, nếu mà nhìn kỹ ở đây này, bạn ấy sẽ có rất là nhiều những cái đường hôn nhân mờ này. Đây. Đây là cái đường hôn nhân của bạn ấy đây này. Cái đường hôn nhân của bạn này rất tiếc này. Nó bị rẽ nhánh ha. Đấy, ngoài ra còn đây rất là nhiều những cái đường hôn nhân mờ này. Đấy. Cái này thì mình sẽ chỉ xét vào cái đường hôn nhân từ 25 cho đến 29 thôi nha. Tại vì đó là đường hôn nhân nó đậm nhất. Thì đáng tiếc cái đường hôn nhân này nó lại rẽ nhánh, thì nó sẽ cho thấy có cái sự chia ly và xa cách. Nên ở đây bạn phải chú ý rất là nhiều những cái mối quan hệ ở bên ngoài ha. Bởi vì ở trên tay bạn thì xuất hiện khá là nhiều những cái dấu hiệu giới tính nha. Đây. Đàn ông mà xuất hiện nhiều những cái dấu hiệu giới tính quá là không có tốt nha. Đấy. Chưa kể là bạn này phải nói là cái về cái tính dục của nam á. Đây này. Bạn ấy khá là mạnh này. Hơn thế nữa lại còn có nhiều cái ô vuông phóng túng này ha, khá là nhiều luôn á. Cái này tại mình vẽ to thôi nha. Đó, mọi người có thể nhìn kỹ vô sẽ thấy. Đây này. Đây là những cái ngoài ra ở đây này sẽ có những cái giai đoạn mà về khoảng chừng 40 tuổi trở lên đấy nha. Đấy là bạn phải chú ý đến các mối quan hệ ở bên ngoài của mình này. Đó. Vì ở đây cái tướng tay của bạn nó đã nói lên rằng dễ có cái sự bất ổn ở trong hôn nhân. Cái đường hôn nhân nó lại còn rẽ nhánh và xuất hiện nhiều ký hiệu giới tính như vậy nữa, thì thật sự là nó sẽ không tốt cho cái vấn đề hôn nhân của bạn đó. Đó, nên bản thân mình phải cố gắng kiềm chế nha.
Đó. Thì nhận xét chung cái về tướng bàn tay của bạn thì mình chưa thấy được tốt cả về công việc và đặc biệt là vấn đề hôn nhân. Thì bản thân mình cần phải xem xét và thay đổi lại bản thân mình để chuyện tình cảm nó được trọn vẹn hơn. Thì một lần nữa chúc bạn may mắn và thành công. Video của mình đến đây là kết thúc. Xin gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Xin tạm biệt các bạn.